cái nắp này để đo nước nhé. Các bạn sẽ đong nước trong mình là khoảng tầm 5 nắp thế này nha, 5 nắp nha. 1 nắp này, 2 nắp này, 3 nắp này, 4 nắp này. Rồi mình chỉ cho 4 nắp trước thôi nhé. Đó là mình sẽ khuấy đều lên. Mình cảm thấy nó đang rất là lỏng rồi. Bạn phải khuấy đã đều lên. Khuấy đều tay lên. Khuấy nhanh nhé các bạn. Rồi cái này nó vẫn còn hơi đặc, mình sẽ cho thêm 1 nắp nữa. Bây giờ thì mình sẽ cho màu vào. Mình quên không giới thiệu cho các bạn, do là bố mẹ mình không cho mua màu, vì mình đã mua rất là nhiều màu rồi nhưng mà nó đã hết rồi. Đó, nên mình sẽ dùng màu mực nha, màu tím. Mình rất là thích màu tím. Đây, chọn mực này. Đó. Mình sẽ chọn mực vào đây. Mình sẽ chọn ít thôi nhé, tí thôi. Cho mực vào rồi, mình sẽ khuấy đều lên để được cái slime màu nhé. Slime màu tím, gọi là slime phù thủy đó các bạn. Hôm nay mình sẽ làm slime lỏng thủy nhé. Thủy nóng lỏng mực lại. Rồi mình khuấy đều lên đây. Rồi hỗn hợp này của mình đã đều hẳn rồi. Bây giờ thì mình sẽ công đoạn tiếp theo là mình sẽ pha dung dịch sơ miệng. Đây, mình sẽ đổ nước vào trong này. Đó, các bạn cho từng nào các bạn muốn nhé. Sau đó là mình sẽ cho dung dịch sơ miệng. Các bạn hãy cho 5-6 lọ vào trong cái hỗn hợp đấy nhé. Ôi, lọ mới nên hơi khó bóc. Mình đã bóc ra cái lọ dung dịch sơ miệng ở đây. Mình đã đi nhờ người thân bảo mở ổ chứ. Lần trước ấy, lọ dung dịch sơ miệng đấy là mình được tặng. Để cho vào đây là 5 giọt rồi. Để cho 5 giọt đi. Đó thì các bạn lắc nhẹ nhàng thôi để cho nó đều. Cần nhẹ nhàng thôi nhé. Rồi mình sẽ từ từ bỏ cái chất này vào đây. Đó, sẽ bỏ một thìa trước. Mình thấy đang đông lại rồi đây. Đó. Slime lần này mình làm màu tím rất là đẹp. Từ từ bỏ thêm vào. Wow, mình đang kéo rất là dài.
bạn thấy như slime đang dính dính lại rồi đó. Các bạn phải khuấy được một hồi nhé. Sẽ cho thêm dung dịch dương miệng vào, ít thôi. Mình sẽ cho hết luôn. Wow. Nếu như các bạn thấy nó hơi nhiều dung dịch dương miệng quá thì bảo mình nhé. Wow, đã dính lại rồi nè các bạn này. Wow, và các bạn đã thấy nó đang chảy. Bạn ơi, sau một hồi khuấy thì slime của mình đã thành công rồi nè. Wow, ui ui, mình có một tin buồn, đó chính là slime của mình không phải là slime lỏng rồi các bạn ạ. Nhưng mà chơi rất là thích, và thêm màu vào nữa. Để mình sẽ múc lên tay nhé. Wow, chơi rất là thích luôn. Các bạn xem nhá, đó, rất là dài, đó, rất là đẹp luôn. Để mình chuyển máy quay lên cho các bạn xem nhé. Đó, slime này, ui nó đang chảy. Đó, dây slime của mình tự làm rất là thích. Nếu như các bạn thích thì các bạn có thể mua ở nhà cũng được. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like, subscribe nhé. Các bạn hãy cho cảm nhận của các bạn khi thử chơi cái slime mà các bạn tự làm, comment cho mình biết nhé. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.